đây đi. Ê, nghe không? Quay để nó nhìn mình. Bà chị đầy quen. Du xuân. Sát vào đây. Cháu phải ra mua mấy cái chén để bàn thờ bên. Mới á hả? Bàn thờ ra tiên thôi, bàn thờ Phật trong mua rồi. Chén trắng á. Chén đây này. Chắc chắn hiểu không? Ôi, cái đẹp. Thơm. Cái này cũng thấy thơm. Ăn vào đây ăn bún bò Huế. Nghe không? Mẹ không ăn. Đi vào ăn đi rồi đi.